Nam mô thập phương thường trụ tam bảo, nam mô bổn sư thích ca mâu ni phật, nam mô đại nguyện địa tạng đại bồ tát, nam mô đại bi quán thế bồ tát, nam mô a di đà phật, nam mô thanh hóa đại bồ tát, nam mô hộ pháp chư tôn bồ tát ma ha tát, dạ nam mô đại nguyện địa tạng đại bồ tát. Dạ hôm nay con đã hoàn thành xong một bộ kinh địa tạng chép tay, dạ con xin được dâng cúng dường lên bổn tôn địa tạng đại bồ tát ma ha tát ạ. Nam mô đại nguyện địa tạng đại bồ tát, nam mô đại nguyện địa tạng đại bồ tát, nam mô đại nguyện địa tạng đại bồ tát. Dạ con chép xong bộ kinh địa tạng bồ tát ma ha tát trong tháng 7 âm này, bao nhiêu phước lành này con xin được cúng dường lên ngài, con cứ xin ngài hoan hỉ thọ nhận sự cúng dường của con ạ. Và con cũng nguyện hồi hướng công đức chép kinh tới tất cả chúng sanh trong ba đường ác, địa ngục, hạ quỷ, súc sanh, nguyện cho tất cả chúng sanh đều được thoát khổ, được vui. Và con nguyện cho tất cả chúng sanh trong mười phương hư không pháp giới được kết duyên với tam bảo khi Phật quy pháp quy tăng quy Bồ Tát Địa Tạng. Nguyện cho tất cả, con nguyện cho tất cả chúng sanh được Bồ Tát Địa Tạng độ thoát đến ngày thành đạo. Con nguyện cho tất cả chúng sanh đều phát tâm bồ đề, nguyện tất cả chúng sanh đều làm lành lãnh ác, tin sâu nhân quả. Con nguyện cho tất cả chúng sanh đều được an vui. Nam mô đại nguyện địa tạng đại bồ tát, nam mô đại nguyện địa tạng đại bồ tát, nam mô đại nguyện địa tạng đại bồ tát tác đại chứng minh. Cú sa tí giang vong phú sa nguy trung sơn chín sơ lê hoa khai. Cú sa tí giang vong phú sa nguy trung sơn sư bố trừng phơ. 三千世界